Đây, vào đây. Ui, phòng anh đẹp ấy. Ui, ghế chắc phết. Anh ơi, thế em đến đây em được làm chức gì ạ? Em thích làm chức gì? Thì em thích làm chức oai, kiếm được nhiều tiền, nhưng mà không được mất thời gian của em, bởi vì em còn đi học nữa. Nhưng mà cao quá thì lại không được. Thế thì thôi rồi. Việc của em ấy bây giờ là chỉ cần ngoan ngoãn, học thật giỏi, rồi sau này về đây phụ giúp anh công ty, được không? Nhưng mà em trưởng thành rồi mà. Trưởng thành rồi. Em đã cao bằng anh đâu. Em mà cao bằng anh ấy thì để em già mất à? Em không ngu đâu. Kinh nhỉ, dạo này cũng khôn ra phết đấy. Vào đi. Dạ em chào sếp ạ. Chào chị. Em là Tôm. Chị làm ở công ty anh em à? Chị có người yêu chưa? Chào em, chị là Trang, chị là thư ký của anh Kiên. Chị có nghe anh Kiên nhắc rất là nhiều về em. Ui, anh ấy thường nhắc khéo về em đúng không chị? Thôi chị đừng tin nhá. Không phải đâu, anh Kiên nói em là một cậu bé rất là ngoan, học giỏi, lại còn rất lễ phép nữa. Thế ạ? Em biết mà. Em là người cắm hoa hoa nở, gặp người thương. À, chị có người yêu chưa ạ? Chị chưa. Thế thì chị làm người yêu em nhá. Từ bây giờ em sẽ đối xử thật tốt với chị. Có đồ ăn ngon thì em cho chị ăn cùng. Với cả em sẽ cho chị chơi đánh trận giả với em nhá. Em chơi giỏi lắm đấy. Vậy để khi nào em lớn nhé. Thưa anh, sắp đến giờ họp rồi ạ. Thôi nào, có phá nữa. Về chỗ ngồi đi, nhanh lên. Em biết ngay mà. Anh ấy lâu năm. Bây giờ em có người yêu. Anh ghen chứ gì. Đúng là cái đồ đen mà. Cậu bé thú vị thật đấy ạ. Thú vị gì, nó chỉ láu thôi. Thằng này ấy, gặp chị nào cũng nói như thế. Em đừng có mà tin đấy nhá. Sau này ai mà yêu với nó thì mệt lắm đấy. Này, ở đây chơi ngoan nhá. Anh đi họp đây. Chuẩn bị tài liệu đi em. Em bảo đây, em biết gì không? Chuyện gì ấy? Con Trang thư ký đúng là không thể nhìn mặt mà đo tính cách được mà. Sao? Có chuyện gì? Nha, vừa nãy em đi qua phòng sếp thấy cô ta đúng là trẻ không tha, già không thương ấy. Ui, thế cơ à? Đấy nhá, thì từ trước tới giờ ấy ai chẳng biết cô ta quyến rũ sếp đúng không? Thế mà hôm nay nhá, sếp vừa đưa thằng em trai đến. Ôi rồi ôi, em thấy cô ta đang ngồi quyến rũ thằng bé này. Ôi chết không chứ nị. Mà anh biết không, thằng bé đấy mới có 10 tuổi mà đã đòi làm người con Trang rồi đấy. Khiếp chưa? Công nhận đấy. Thế thì nó chơi cả hai anh em nhà sếp rồi còn đâu. Ai cho các người nói xấu chị Trang? Xuống đây chị Thảo. Bọn chị có nói xấu chị Trang đâu. Mà này nhá, chị là chị thấy em với chị Trang hợp đôi lắm đấy. Bọn chị còn đang tán hợp cho hai người này. Nhưng mà rõ ràng lúc nãy em nghe thấy chị với cả anh nói xấu chị Trang làm gì nữa. Không phải đâu, chắc là em nghe nhầm đấy. Chuyện thật mà. Nghe anh sao nhỉ? Đấy. Nghe nhầm đấy. Đúng Bọn anh rồi. đang nói tốt cho em mà. Ừ. À mà này, hình như là em rất thích chị Trang đúng không? Thế có muốn tán đổ chị Trang không? Có chứ. Em đẹp trai như này không tán chị Trang là hơi phí đấy. Đúng đấy. Đúng đấy. Thế thì phải nghe lời anh nhá. Anh sẽ mách cho chú mấy nước này, đảm bảo được luôn nhá. Đấy, cứ như thế mà làm nhá. Ok. Này,
gì với nó đấy? Bí mật. Em nó còn phải bí mật nữa. Em cứ xem rồi sẽ biết thôi. Thôi, đi làm đi. Sao hai anh chị học lâu thế? Ok, họp lâu thì sao? Có phải chị đói lắm rồi đúng không? Thôi chị đi vào đây, em có món quà để dành cho chị đấy. Đây, hoa hồng đỏ đấy. Đẹp không ạ? Cảm ơn em. Ôi, hoa hồng đẹp thế nhở? Anh cầm hộ cho. Thôi chị ngồi xuống đây. Đây là phần pizza của chị, còn đây là phần của em. Ơ, thế còn phần của anh đâu? Anh là sếp tổng, anh đi ra nhà hàng mà ăn. Ở đây cản trở công việc của em. Thôi hai anh em cứ ăn đi, em đi ra ngoài ăn cùng đồng nghiệp cũng được ạ. À thôi, em cứ ở đây ăn đi. Chỗ này 3 người ăn chẳng hết đâu. Hôm nay cho anh ăn ké nhá. Thôi được rồi, lần này là em cho anh ăn ké đi nhá. Lần sau thì đừng hòng. Tuân lệnh sếp tổng. Thôi, ăn đi. Dạ. Chị ăn đi, cái này em mua đấy. Anh này chỉ là phụ thôi. Chị ăn đi. Anh chỉ là phụ thôi. Không lấy cho anh à? Anh không có tay à? Anh tự lấy đi chứ. Nhưng mà em là em trai của anh cơ mà. Em lấy cho anh thì sao? Thì anh cũng phải tự lập đi chứ. Chả hiểu sao anh có thể quản lý được cái công ty này. Thế anh phải quản lý công ty như nào? Em không biết là nhờ có anh mà công ty việc lớn mạnh như thế này à? Toàn bộc phét. Công ty lớn mạnh ấy là nhờ chị Trang. Không có chị Trang ấy thì phá sản lâu rồi. Chị Trang, chị chờ em nhá. Sau này em lớn lên ấy, chị em mình cưới nhau rồi cùng quản lý công ty này nhá. Anh kia chỉ là phụ thôi. Anh chỉ là phụ thôi. Ăn được chưa? Ăn. Chị Trang, chị quyết định lại đi. Làm người yêu em nhá. Đợi khi nào em lớn đã. Em lớn rồi mà. Em lớn rồi á? Em ấy mới chỉ cao đến ngực anh thôi. Khi nào ấy mà em cao bằng anh thì anh đảm bảo sẽ có một người phù hợp với em. Còn bây giờ chị Trang là của anh mất rồi. Sao anh lại cướp người yêu của em? Sao anh lại không được cướp người yêu của em nhở? Cái gì anh cũng có thể nhường cho em. Còn cái này thì không. Anh! Sướng thật đấy em ạ. Cũng may mà có cái thằng em sếp mà chúng ta được cái bữa no nê như thế này. Đúng vậy đấy. Mà em cũng không ngờ thằng Danh làm thật anh ạ. Mà mới có tí tuổi đầu đã bày đặt đã tán gái. Nhưng mà cũng may nhờ nó ấy thì mình mới bán được cái hợp đồng ấy chứ. Mà công nhận em Trang nhìn hiền lành như thế mà cũng cao tay phết nhở. Lừa cả sếp, lừa cả em của sếp, khiến cho hai anh em ở đấy quỳ xuống bám dưới váy ấy. Thế mới nói chứ. Cái loại người như thế rất là khó nắm bắt ấy. Đúng là không thể nhìn người mà nắm bắt được tính cách mà. Mà theo em thì sếp có gì với cả con bé Trang? Ai mà biết được. Trai chưa vợ, gái chưa chồng mà lại còn á suốt ngày ra vào cùng nhau á. Thế anh đã nghe các cụ nói chưa? Lửa gần rơm nhá, lâu ngày cũng bén. Đúng đấy. Mà phải anh ấy thì anh cũng siêu lòng cả thôi. Cái thằng nào mà không siêu lòng thì đúng thật là nó bị điên à, đúng không? Nhưng mà thôi, mong sao cái thằng bé đấy ấy, cứ thế mà phát huy. Mà sắp tới ấy, có cái dự án thầu này, bên đấy trả giá cao lắm. Em xem như thế nào lấy cái dự án này đi. Được, em ý, em cũng đang có dự định mua nhà. Mà cái vụ hôm nay ý, đã được nửa căn rồi.
Thêm một vụ nữa ấy, mà cả căn như chơi anh ạ. Nào, thấy anh thông minh chưa? Để mai lên công ty anh sẽ lừa nó tiếp. Nhiệm vụ của em ấy là chỉ cần lấy cái tài liệu đấy càng nhanh càng tốt thôi. Được, cái chuyện này ấy, không thành vấn đề với em. Quyết như vậy nhá. Nhưng mà nói thật nhá, em cũng hơi sợ đấy. Sợ cái gì chứ? Tất cả nó cũng chỉ như ngày hôm nay thôi. Mà em có ý định mua nhà đúng không? Đúng. Anh có cái dự án này hay lắm. Đây, có xem nhá. Đấy. Được Đẹp anh nhậu. Được không? Sao? Cho tôi xem căn nhà đấy được không? Tôi đang định mua cho bạn gái tôi một căn. Sếp, sao anh lại ở đây ạ? Sao thế? Đưa mẫu nhà đấy tôi xem nào. Sếp ạ. Sếp với cả chị Trang đưa bánh tôm đi ăn ạ. Vậy ba người cứ đi ăn đi ạ. Vậy xin phép phải đi trước đây ạ. Đứng lại. Tôi tưởng anh chị bảo là đang muốn nhờ bé Tôm để giúp cô Ngọc mua một căn nhà mới. Không cần chờ đến ngày mai đâu, để tôi mua luôn cho. Chuyện đấy bọn em chỉ giỡn thôi mà anh. Anh chỉ là một chút hiểu nhầm đấy ạ. Dạ đúng rồi đây anh ạ. Bọn em chỉ là Hai người nói dối. Hai người đã chê cười chị Trang. Hai người là người xấu. Ơ kìa Tôm, bọn chị có nói xấu chị Trang bao giờ đâu. Mà này nhá, chị là còn đang bày cách cho em tán chị Trang còn gì nữa. Hai anh chị đúng là lưỡi không xương nhờ. Thế cái bữa trưa hai anh chị đặt hộ hết bao nhiêu? Đưa số điện thoại đây để tôi gọi điện xác nhận. Cái chuyện còn con đấy thì có gì đâu mà sếp phải đích thân ra tay thế ạ. Bọn em chỉ muốn giúp đỡ thôi ạ. Tất cả chỉ muốn giúp đỡ thôi ạ. Đúng đấy ạ. Giúp đỡ hay là lợi dụng? Hai người là người lớn mà đi lừa một đứa trẻ con. Hai người không thấy nhục à? Sao? Tôi tưởng anh chị có nhiều chuyện để nói lắm cơ mà. Bây giờ người thật việc thật ở đây. Nói đi. Em Nói xấu sau lưng người khác. Bây giờ tôi ở đây thì không nói đi. Tôi tự hỏi đời sống riêng tư của tôi có liên quan gì đến hai người? Bọn em Thế là chỉ để nói cho sớm mồm thôi à? Anh chị nên nhớ, bản thân mình không hoàn hảo thì đừng nên nói xấu người khác. Từ ngày mai, hai anh chị sẽ bị đình chỉ để điều tra. Và tôi sẽ nói với bên thanh tra còn thành phần nào ăn cái táo vào cái sùng nữa hay không. Đi thôi em. Sếp ơi, sếp. Em bắt quả tang rồi nhá. Không phải như em nghĩ đâu Tô ạ. Như em nghĩ là đúng rồi đấy. Từ bây giờ ấy, chị Trang là của anh rồi. Cấm có được lén phén ấy nhá. Em không thèm. Mà nhờ có em ấy thì anh mới cưa được chị Trang đấy nhá. Thôi em đi chơi game đây. Đi.